Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy là những diễn biến mới nhất của tuyệt thế đường môn 2 đã đến hồi gay cấn khi trận chung kết sắp được diễn ra. Với hào quang nhân vật chính thì có lẽ không khó để có thể đoán ra đội của Học viện Sử Lai Khắc sẽ giành chiến thắng rồi đúng không nào? Tuy nhiên, nếu tò mò về cái kết của các tuyển thủ bên phía Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Có thể nói, trận chung kết giữa hai chiến đội mạnh nhất cuộc thi lần này là một trận chiến đẫm máu. Có người đã bỏ mạng, cũng có người trọng thương với mức độ khác nhau. Chung quy lại, họ đã tạo cho khán giả một giải đấu có kết thúc khó quên. Đầu tiên, trong trận đoàn chiến, 7 thành viên của Học viện Sử Lai Khắc ra sân bao gồm Mã Tiểu Đào, Đới Thực Hành, Lăng Lạc Thần, Bối Bối, Từ Tam Thạch, Sang Nam Nam và Hòa Thái Đầu đã phải đối diện với Mã Như Long, Mễ Giả, Tiêu Hạ Phong, Trần Phi, Lâm Tịch, Tiếu Hồng Trần và Mộng Hồng Trần. Trong trận chiến đỉnh cao ấy, Mã Tiểu Đào đã bùng phát ra tà hỏa Phượng Hoàng, kết cục là khiến cho Lâm Tịch của đội đối thủ biến thành tro bụi. Chưa dừng lại ở đó, Trần Phi vì muốn báo thù cho đồng đội cũng liều mạng xông lên. Bởi thế, chuyện ngoài ý muốn lần thứ hai đã xảy ra trên sàn đấu. Khi trọng tài kịp thời phát hiện thì thanh niên này cũng đã bị thiêu rụi nửa người dưới tay hỏa diễm cuồng ma Mã Tiểu Đào rồi. Liên tục có 2 thành viên bỏ mạng khiến 5 người còn lại của Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia căm phẫn giải phóng toàn bộ hồn đạo khí mạnh nhất của mình. Đợi cho đến khi đối thủ tiêu hao hết thể hồn lực, phóng ra toàn bộ uy áp mạnh nhất của hồn đạo khí, thì Học viện Sử Lai Khắc đã nhận thua và được trọng tài ra tay cứu giúp. Đây chính là chiến thuật của Chu Y, bởi với sức mạnh khủng bố đến từ các kiện vũ khí tân tiến nhất bên phía Học viện Hoàng gia hồn đạo sư, thì bọn họ hoàn toàn không có khả năng chống đỡ. Mặc dù trận chiến đã kết thúc với kết cục toàn thắng, nhưng không thể nghi ngờ là sự phẫn nộ trong lòng các tuyển thủ bên phía đám người Mã Như Long đã tăng lên đến đỉnh điểm. Sau khi nghỉ ngơi một lúc thì trận đấu cá nhân cũng chính thức được diễn ra, bởi vì sau trận đoàn chiến, Sang Nam Nam bị thương nghiêm trọng đã khiến Từ Tam Thạch rất bực tức, nên để có thể khiến hắn phát huy ra tốt nhất năng lực của mình, Chu Y đã để hắn ra thi đấu đầu tiên. Đối thủ lần này của Từ Tam Thạch là Ly Diễm, gã ta là thành viên đội chính thức bên phía Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia. Khi ấy, Tam Thạch đã hoàn toàn thức tỉnh võ hồn của mình, hắn bạo phát ra thực lực vô cùng khủng bố, khiến cho hết thảy mọi người đều kinh hãi. Kết cục, Ly Diễm bị phế toàn bộ xương cốt, lục phủ ngũ tạng cũng trọng thương. Nếu không phải trọng tài ra tay ngăn cản thì hắn cũng đi theo 2 đội viên quá cố trước đó của mình rồi. Trận đấu tiếp theo, đối thủ của hắn là Trần An, em trai Trần Phi, đem theo sát ý báo thù mãnh liệt. Tuy nhiên, tên gia hỏa này lại bị Từ Tam Thạch triệu hồi sức mạnh của thần thú, sau đó tiễn gã ta đi theo sư huynh của mình. Sự hy sinh của 3 tuyển thủ đã khiến toàn bộ những người còn lại của Học viện Nhật Nguyệt xông lên sàn đấu muốn lấy mạng Từ Tam Thạch. Tuy vậy, trước uy áp mãnh liệt của Huyền lão, đám người này chỉ có thể nuốt hận thu tay về. Sang đến trận tiếp theo, Bối Bối ra sân đấu với Mễ Giả. Bằng cách sử dụng tuyệt học đường môn, Bối Bối đã khiến đối thủ suýt chút tự bỏ mạng dưới tay chính mình. Rất may, trọng tài đã kịp thời cứu giúp. Sau khi chiến thắng Mễ Giả thì Bối Bối đã phải đối mặt với Mộng Hồng Trần. Tuy nhiên, trận này hắn đã thua bởi độc tố cực mạnh của Chu Tinh Băng Thiểm. Sang trận thứ 5 trong giải đấu cá nhân, Lăng Lạc Thần là người đối chiến với Mộng Hồng Trần. Đáng tiếc, võ hồn của cô gái này cũng mang thuộc tính băng, bởi vậy Lăng Lạc Thần cũng đã bị kịch độc đánh bại. Trước tình thế ấy, Đới Thực Hành đã ra sân để giải quyết cô gái này. Tuy nhiên, sau trận chiến, hắn cũng bị thương nghiêm trọng. Trận tiếp theo phải giao trọng trách cho Mã Tiểu Đào. Nhưng đúng lúc này, phía Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia đã nhận thua. Bởi thế, sau khi nghỉ ngơi ít phút, cuộc đối đầu trong chiến pháp 2-2-3 chính thức diễn ra. Trận đầu tiên chỉ có một mình Mã Tiểu Đào ra sân, đối thủ của nàng là Tiêu Hạ Phong và Mã Như Long. Tuy nhiên, khi bị thẩm phán chi kiếm phán xét, võ hồn của cô nàng đã biến dị thành hắc hỏa Phượng Hoàng. Ngay sau đó, cầm trong tay báo hổ luyện hồn đao của Đới Thực Hành, vị đội trưởng của chiến đội Sử Lai Khắc đã không làm mọi người thất vọng khi giành được chiến thắng áp đảo. Thế nhưng, chiến thắng này cũng phải trả cái giá không nhỏ, nếu không thể nghĩ cách áp chế được tà hỏa thì e rằng Mã Tiểu Đào sẽ biến thành tà hồn sư. Cuối cùng, trận đấu quyết định thắng bại cũng diễn ra, song phương lần lượt tiến lên sàn đấu. 4 người này chính là Hoắc Vũ Hạo, Phương Đông và Tiếu Hồng Trần, Mộng Hồng Trần. Trong trận này, khán giả đã được chứng kiến màn combat cực cháy giữa các vũ hồn dung hợp kỹ của cả hai đội. Có thể nói, cả 4 tuyển thủ trong trận chiến này đều là thiên tài trong những thiên tài. Tuy nhiên, kết cục đã được tác giả định sẵn cho đứa con cưng của mình. Và không thể nghi ngờ gì nữa, dưới hào quang nhân vật chính thì anh em Tiếu Hồng Trần và Mộng Hồng Trần sao có thể giành được chiến thắng đúng không các bạn? Như vậy, trên đây là toàn bộ diễn biến trận chung kết đẫm máu mà mình tổng hợp lại. Các bạn có hài lòng với kết cục này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn!